tiếp tục nha anh em. Hôm nay em lên siêu phẩm nha, điện thoại 1 lít 8 lít nha. Con này thì nói chung là máy luôn cho xe điện, đèn đóm đầy đủ, về nghỉ dài thôi, đi xa ổn định. Đó, nước sơn điện làm đẹp luôn, bao đẹp luôn, bao im bao đẹp. Đó, anh em thích là dít thôi, giá là 16 triệu 800 nha anh em. Đó, anh em thích là chơi, xe là full chức năng này đủ hết, về điện thoại thôi, anh em chơi cứ alo. Khó khăn lắm, anh em thích là luôn. Anh em nào chơi thì cứ alo kìa.